Sư đây là tầng ọc nia ngày năng dương mà phơi trên ăn hay thường xóm bên bên chia chia dương nắng là ngõ tịch đôn đôn có bở cò xó sạch nó hay nắng bột mà sân gì này tầng ọc nia miên bột ha bay cả bàn này tại nhà miên bột thòm mà nãy em đập bột thòm mà nãy mà ở lâu dương mà thôi tật tí dương nó tật tí đôn chố tao bị bù thì tí mấy đặng bờ lên trôn tí chứ đặng bờ vậy đó đặng bờ trôn tí chứ tao mất đặng có so tam thì đủ trận dương á mà tiêu đã sạch đâu nhưng show nữa vậy bắt đầu cái việc pu hai những bạc lơ về hai tục về sân đó vậy tới muốn đừng dùng cho mặt ăn nó nhầm hà vì ban pi màu chiên này mà nhầm vô vì mặt ăn nè dân hiện cục bia như thế chứ đây chị tự đồng nè tụi ông này tính ban chị hiện rừng chứ nhóm có ban đây và xa ta em tính tới hiện trôn tính tập về trong hiện pi chứ đặt thôi nó bạn đặt thực tế hiện cho tan tan là rồi là giờ một đội chuyện ở này